Cái tiếng đó là phải từ cùi tên đó. Cũng quá to. Trâu mà con để nó kìa. Nó ngọt, nấu ngọt giống bò đường luôn. Nó dẻo. Bộ đi đào á. Vậy thì sống này đi đào cũng được. Quên vụ không nóng. Này nó ngọt. Cái này cánh khoai, còn cá kho bỏ dài một chút nữa, cắt dài chút. Non mà cái bự bự này rang rưới, rưới con. Bỏ khoai lang nãy bỏ khoai mỡ bây giờ để bỏ khoai lang.
behind the scenes.